Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Trong những bữa đại tiệc của gia đình, để đổ những khuôn rau câu sơn thủy theo kiểu truyền thống, mình sẽ mất rất là nhiều thời gian. Vì vậy, hôm nay Hana xin chia sẻ một cách mới, nhanh gọn lẹ. Mình có thể đổ hàng chục khuôn rau câu sơn thủy chỉ trong tích tắc, nhưng thành phẩm thì rất là đẹp. Nếu cô bác, anh chị và các bạn quan tâm, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Cũng giống như mọi lần, trước khi làm rau câu, Hana thường ngâm trước. Mình sẽ sử dụng 1,2 lít nước cho vào son. Vì hôm nay mình làm sơn thủy khuôn lớn nên phần rau câu nhiều hơn mọi lần. Hana sử dụng 15g bột rau câu giòn và 8g bột rau câu dẻo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích giòn không, sẽ dùng hoàn toàn một gói 25g bột rau câu giòn. Để rau câu 30 phút cho rau câu nở. Trong khi đó, để làm phần nước lá dứa thì Hana sử dụng 50g lá dứa cắt nhỏ. Khi xay lá dứa, cô bác, anh chị và các bạn đừng xay một lần. Mình cho vào cối 1/2 phần lá dứa, thêm vào 200ml nước nóng khoảng 80 độ C, đem đi xay, sau đó lược lấy nước. Và cho trở lại nước lá dứa này vào cối, thêm vào phần lá dứa còn lại, đem đi xay lần 2, mình lọc. Mình xay 2 lần thì màu xanh sẽ đẹp hơn và mùi vị lá dứa sẽ thơm hơn. Chuẩn bị xong phần nước lá dứa thì mình sẽ bắt son rau câu lên bếp khuấy đều và để nắp lại nấu sôi. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra để tránh bị khét ở đáy. Khi rau câu sôi thì nấu thêm khoảng 5 phút nữa để cho rau câu tan hoàn toàn. Sau 5 phút thêm vào 120g đường cát và 1 muỗng canh nước vani. Phần đường này Hana cảm thấy vừa ăn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn ngọt hơn thì mình dùng 150g. Khuấy đều, nấu cho đường tan và rau câu sôi trở lại. Phần này nếu cô bác, anh chị và các bạn nấu lâu và kỹ một xíu thì hạn chế rau câu bị ra nước. Khi đường tan, nếu có bọt, cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt cho thật là sạch bọt. Bây giờ mình sẽ đi pha màu. Để làm màu cà phê, Hana sử dụng 8g bột cà phê hòa tan, 30g đường cát và 200ml nước nóng, khuấy đều. Màu cà phê và màu lá dứa Hana sẽ làm bằng 1/2 màu trắng. Vì vậy, mình sẽ cho vào màu cà phê 250g nước rau câu, sau đó khuấy đều. Để cho rau câu nguội bớt, cô bác, anh chị và các bạn đừng khuấy vòng tròn. Mình múc từ dưới đổ lên thì hạn chế rau câu đóng màng phía trên. Xong phần màu cà phê, mình sẽ pha màu lá dứa, 200ml nước lá dứa, cho vào 30g đường cát khuấy đều lên. Phần nước rau câu mình cũng cho vào bằng với màu cà phê là 250g nước rau câu. Phần rau câu còn lại vẫn bắt lên bếp, mình sẽ khuấy đều. Sau đó cho vào 250g nước cốt dừa. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn thơm béo hơn, mình thay thế 100g nước cốt dừa bằng 100g kem whipping. Thêm vào 100g sữa đặc có đường. Nấu cho tới khi rau câu sôi trở lại thì tắt bếp. Phần này cô bác, anh chị và các bạn đừng nấu sôi quá, cũng đừng nấu lâu quá mà rau câu bị lợn cợn. Sau đó lọc qua rây, cho rau câu được mịn màng hơn. Phần rau câu chuẩn bị đã xong. Để làm rau câu nguội bớt, mình chỉ cần múc từ dưới đổ ngược lên trên. Làm như vậy rau câu không bị đóng màng. Rau câu nguội khoảng
70 độ C là mình đã bắt đầu có thể đổ được, không cần phải để nguội hơn. Vì mình làm theo cách này rất là nhanh. Nếu làm với số lượng lớn thì cô bác anh chị và các bạn canh theo rau câu mình có mà mình xếp khuôn. Bao nhiêu khuôn thì mình cứ xếp hết ra bàn. Vì nhà Hana ít người nên mình chỉ làm có 2 khuôn. Vì vậy cô bác anh chị và các bạn thông cảm, đừng hỏi tại sao Hana nói cả chục khuôn mà Hana làm có 2 khuôn nha. Cách này rất là nhanh và vô cùng đơn giản. Hoặc cô bác anh chị và các bạn có thể sử dụng những khuôn hoa nhỏ mà mình thích. Và đây là dụng cụ đặc biệt để đổ rau câu sơn thủy, vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ. Hana sử dụng K5 ngăn. Cô bác anh chị và các bạn mua thì mình mua 5 hoặc là 4, đừng mua ít quá. Vì nếu mua ít quá mình phải sắm thêm 1-2 cái nữa. Vì mình dùng 3 màu nên mình sẽ đổ 4 ngăn. Màu trắng thì mình đổ 2 ngăn liền kề. Màu xanh và cà phê, mỗi ngăn một màu. Để có những hoa văn đẹp và nhanh, mình chỉ cần nghiêng khuôn và đổ rau câu xuống 2 góc đối diện với nhau. Mình tiếp tục làm như vậy với tất cả các khuôn còn lại. Tới khuôn cuối cùng thì khuôn đầu tiên đã nguội bớt, mình sẽ trở lại đổ khuôn đầu tiên. Nếu cô bác anh chị và các bạn làm ít giống như Hana, mình phải để mỗi lớp như vậy nghỉ khoảng 1 phút cho phần rau câu se lại bớt. Lớp thứ hai mình cũng đổ y như vậy, 2 góc đối diện với nhau. Mình làm như vậy lần lượt với tất cả các khuôn còn lại. Một điểm lưu ý là cô bác anh chị và các bạn cứ đổ mạnh tay xuống cho dàn đều ra khuôn. Mình đừng có rải rải phần khuôn 5 ngăn xuống. Vì mình làm như vậy, phần hoa văn rất là nhỏ, khi cắt ra không được đẹp. Nếu cô bác anh chị và các bạn muốn hoa văn bên trong có nhiều đường nét hơn thì mình sẽ đổ 4 góc đối diện với nhau. Để đổ rau câu vào khuôn 5 ngăn thì mình sắm những cái ca có miệng dài giống như của Hana thì rất là dễ. Nếu không có, mình sử dụng chai nước suối để đựng rau câu đổ vào cũng rất là nhanh. Hoặc là mình dùng muỗng múc thì hơi lâu một xíu. Mình cứ tiếp tục đổ lần lượt như vậy cho tới khi đầy khuôn. Phần rau câu đổ, nếu cô bác anh chị và các bạn sợ đặc thì mình có thể ngâm vào tô nước nóng. Nếu rau câu mình để khoảng 70 độ C thì rau câu không bị đặc nhanh. Với cách đổ như vậy thì Hana cảm thấy rất là nhanh và hoa văn bên trong rất là đẹp. Chỉ cần cô bác anh chị và các bạn mình chuẩn bị sẵn kỹ các màu. Sau đó mình xếp khuôn ra đầy đủ trên bàn và mình lần lượt đổ như vậy. Cứ tới khuôn cuối cùng mình sẽ trở lại đổ khuôn đầu tiên là phần rau câu này vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ. Cô bác anh chị và các bạn có thể thử xem cách của Hana có nhanh giống như những gì Hana chia sẻ hay không nha. Với lớp cuối cùng thì cô bác anh chị và các bạn muốn có hoa văn đẹp hơn thì mình đẩy nhẹ cái tay lên giống như của Hana, hoặc là mình cũng có thể để nguyên 4 góc như vậy nếu mà mình thích phần hoa văn bên trên nhìn to hơn. Vậy là chỉ trong ít phút mình đã đổ xong những khuôn rau câu vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ. Rau câu sau khi đổ xong phải để cho thật là nguội trước khi cho vào tủ lạnh. Làm như vậy rau câu sẽ hạn chế ra nước. Mình sẽ để trong tủ lạnh ít nhất 1 tiếng hoặc cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Rau câu ngon nhất và đẹp nhất là khi mình pha 2 loại, vừa giòn vừa dẻo. Thành phẩm thì dai dai giòn giòn, màu sắc thì bóng bẩy. Phần rau câu giòn mình làm không thì màu sắc không được bóng bẩy bằng mình pha thêm phần rau câu dẻo vô. Với cách làm vừa nhanh vừa gọn vừa lẹ này, mình sẽ dễ dàng tạo ra hàng chục khuôn rau câu cho bữa đại tiệc gia đình của mình mà không mất quá nhiều thời gian. Ai cũng có thể làm được, từ người khéo tay tới người không khéo tay. Nếu cô bác anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Rau câu đổ theo cách này rất là nhàn, nhanh gọn lẹ. Phần hoa văn bên trong Hana cắt ra, cô bác anh chị và các bạn có thể thấy rất là bắt mắt. Vậy là từ nay mình có thể đổ hàng chục khuôn rau câu sơn thủy cho đại tiệc gia đình của mình mà không cần phải sợ mất quá nhiều thời gian.
Hy vọng cách làm này sẽ giúp ích cho cô bác, anh chị và các bạn trong việc nấu nướng. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn luôn vui vẻ, thành công và hạnh phúc.